Xin chào các quý thính giả. Hôm nay tôi xin chia sẻ một số quy định cụ thể đối với các tổ chức và doanh nghiệp trong hoạt động nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và đổi mới sáng tạo. Ngày 14 tháng 10 năm 2025 thì Chính phủ đã ban hành Nghị định 267 nhằm quy định cụ thể một số điều của Luật Khoa học Công nghệ và Đổi mới sáng tạo năm 2025. Theo đó thì nghị định này đã quy định chi tiết về các chương trình, nhiệm vụ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, cũng như là việc thúc đẩy các hoạt động nghiên cứu khoa học công nghệ này. Và trong bản tin ngày hôm nay thì Văn phòng Luật sư NH Quang và Cộng sự sẽ cùng phân tích một số những quy định của Nghị định 267 mà có khả năng ảnh hưởng đến các tổ chức và doanh nghiệp cụ thể như sau. Thứ nhất, Nghị định 267 quy định các điều kiện đối với tổ chức và doanh nghiệp khi mà đề nghị xét tài trợ, đặt hàng thực hiện nhiệm vụ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo và sử dụng ngân sách nhà nước. Theo đó thì các điều kiện này bao gồm: thứ nhất là các tổ chức và doanh nghiệp phải có tư cách pháp nhân. Thứ hai là có năng lực, kinh nghiệm và có chức năng nhiệm vụ hoặc là lĩnh vực hoạt động mà phù hợp với lĩnh vực nghiên cứu của nhiệm vụ. Yêu cầu thứ ba là phải không thuộc một trong những trường hợp như sau. Trường hợp thứ nhất là doanh nghiệp chưa nộp hồ sơ đề nghị đánh giá cuối kỳ hoặc đánh giá nghiệm thu đối với nhiệm vụ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, hoặc là nhiệm vụ khoa học công nghệ sử dụng ngân sách nhà nước do tổ chức đó chủ trì tại thời điểm nộp hồ sơ đăng ký. Trường hợp thứ hai là các tổ chức và doanh nghiệp chưa hoàn trả đủ kinh phí phải thu hồi theo quyết định hoặc là văn bản thông báo của các cơ quan thẩm quyền khi mà hết hạn nộp hồ sơ đăng ký. Trường hợp thứ ba là các tổ chức đang trong thời hạn 1 năm kể từ khi có quyết định của cơ quan có thẩm quyền nhằm đình chỉ thực hiện nhiệm vụ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo hoặc là nhiệm vụ khoa học và công nghệ do có hành vi vi phạm pháp luật tính đến thời điểm hết hạn nộp hồ sơ đăng ký. Và cuối cùng là trường hợp thứ tư, đó chính là đang bị đình chỉ hoạt động, bị xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo mà chưa hết thời hạn để có thể được coi là chưa bị xử lý vi phạm hành chính, hoặc là đang bị kỷ luật hoặc là bị khởi tố. Bên cạnh các điều kiện trên thì các tổ chức và doanh nghiệp cũng cần phải đáp ứng các điều kiện tương ứng với từng loại hình nhiệm vụ mà do cơ quan có thẩm quyền quản lý loại hình nhiệm vụ đó quy định nếu có. Thứ hai là Nghị định 267 quy định các loại rủi ro dẫn đến thiệt hại cho nhà nước được chấp nhận trong hoạt động nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và đổi mới sáng tạo. Theo đó thì rủi ro này có thể định nghĩa là các loại rủi ro, thứ nhất là không lường trước được, thứ hai là phát sinh từ bản chất của vấn đề nghiên cứu, thứ ba là đã tuân thủ đầy đủ các quy trình, quy định, chuẩn mực an toàn và cuối cùng là không có hành vi gian lận, cố ý vi phạm pháp luật. Để làm cụ thể hơn thì ta có thể hiểu các rủi ro này bao gồm những trường hợp như sau. Thứ nhất là rủi ro do tác động, tác dụng phụ hoặc là hệ quả gián tiếp xuất hiện ngoài dự đoán, phát sinh từ các tính mới hoặc là tính phức tạp của vấn đề nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và đổi mới sáng tạo. Thứ hai là loại rủi ro về an toàn gây ra tai nạn, sự cố, phát tán các yếu tố nguy hiểm, chất độc hại ngoài kiểm soát khỏi môi trường. Thứ hai có thể nói đến các loại rủi ro liên quan tới an toàn, gây ra tai nạn, sự cố, mặc dù đã tuân thủ đầy đủ các quy trình quy định về an toàn. Loại rủi ro thứ ba là các rủi ro liên quan tới xung đột lợi ích mà phát sinh do tác động không lường trước được, dẫn đến mâu thuẫn hoặc tranh chấp pháp lý giữa các chủ thể tham gia hoạt động nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và đổi mới sáng tạo với các chủ thể khác có liên quan. Và cuối cùng là các rủi ro liên quan tới ảnh hưởng tâm lý xã hội mà gây lo ngại, tạo phản ứng ngoài dự đoán của xã hội đối với các phát hiện mới, các công nghệ mới, sản phẩm dịch vụ mới là kết quả của hoạt động nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và đổi mới sáng tạo. Có thể thấy là xuất phát từ tư duy quản lý và nguyên tắc chấp nhận rủi ro của Luật Khoa học Công nghệ và Đổi mới sáng tạo thì việc Nghị định 267 đã quy định cụ thể các trường hợp rủi ro có thể được chấp nhận như trên thì vừa thúc đẩy được sự nuôi dưỡng sức sáng tạo, tinh thần của các tổ chức, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực khoa học công nghệ, cũng như là vừa bảo đảm được tính chặt chẽ và công minh của pháp luật. Và cuối cùng thì Nghị định 267 cũng đã quy định các trách nhiệm quản lý rủi ro của các tổ chức và cá nhân trong hoạt động nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và đổi mới sáng tạo. Để hạn chế tối thiểu các rủi ro có thể xảy ra thì Nghị định 267 đã yêu cầu các tổ chức, doanh nghiệp và các cá nhân sẽ phải lưu ý thực hiện một số trách nhiệm khi thực hiện nội dung và khi triển khai thực hiện các nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Cụ thể thì các tổ chức và doanh nghiệp sẽ cần phải thực hiện những nội dung sau. Thứ nhất là họ sẽ phải xác định và phân tích các loại rủi ro có thể phát sinh từ bản chất của vấn đề nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và đổi mới sáng tạo và trong quá trình triển khai. Thứ hai là sẽ phải đánh giá mức độ tác động của rủi ro đến với con người, tài sản hoặc là môi trường xã hội và các hoạt động của tổ chức. Thứ ba là sẽ phải đề xuất các biện pháp quản lý, kiểm soát cũng như là ứng phó và khắc phục hậu quả của rủi ro. Và cuối cùng sẽ là bố trí các nguồn lực cần thiết cho các công tác quản trị rủi ro trong kinh phí và kế hoạch thực hiện. Đặc biệt là trong quá trình triển khai, nếu phát sinh hoặc là có dấu hiệu phát sinh rủi ro nghiêm trọng thì các tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân sẽ cần lưu ý là sẽ phải kích hoạt ngay các biện pháp ứng phó khẩn cấp cũng như là báo cáo các cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền và phải phối hợp trong công tác xử lý khắc phục hậu quả để thực hiện các biện pháp nhằm phòng ngừa các hạn chế có thể tái diễn. Nhìn chung thì Nghị định 267 đã có nhiều quy định mới với các mục tiêu nhằm thu hút và trọng dụng các nhân tài cũng như là thúc đẩy đổi mới sáng tạo, ứng dụng mạnh mẽ khoa học công nghệ. Do đó thì các tổ chức và doanh nghiệp cần sớm cập nhật các quy định pháp luật mới trong nghị định này để có thể đảm bảo tuân thủ pháp luật cũng như là có thể tận dụng được những chính sách ưu đãi khuyến khích phát triển khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo mà chính phủ đã đề ra. Trong trường hợp quý khách hàng và các bạn đọc có mong muốn tìm hiểu và tư vấn liên quan tới các chương trình, nhiệm vụ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, thì Văn phòng NH Quang và Cộng sự sẵn sàng giải đáp và cung cấp các ý kiến pháp lý tới quý khách hàng và bạn đọc. Xin trân trọng cảm ơn.